Tuyên bố triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật ở Beirut của Nga tiếp tục là chủ đề của các cuộc tranh cãi, đặc biệt là ở các nước phương Tây. Trong đó Mỹ, Đức bên bình thản, bên tỏ ra lo lắng. Đáp trả, Điện Kremlin khẳng định vẫn duy trì kế hoạch triển khai vũ khí hạt nhân ở Beirut. Cũng liên quan đến vụ việc, Trung Quốc đưa ra những phản ứng đầu tiên. Trong khi đó, ông Trump nói nước Mỹ nên cầu nguyện. Các diễn biến mới ở Ukraine. Trong khi Tổng thống Zelensky tiếp tục có chuyến thị sát thứ 3 đến khu vực tiền tuyến trong chưa đầy một tuần, nhiều vụ nổ lớn rung chuyển thủ đô Kiev. Giữa lúc đó, xe tăng phương Tây đã chính thức ồ ạt đổ về Ukraine. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác. Quốc hội Hungary phê chuẩn chấp thuận Phần Lan gia nhập NATO. Cựu lãnh đạo Đài Loan thăm Trung Quốc đại lục. Mỹ hoan nghênh Israel tạm ngừng cải cách tư pháp. Cùng lúc, Mỹ và Nhật Bản ký thỏa thuận thành lập chuỗi cung ứng khoáng sản. Báo động tình trạng ô nhiễm không khí ở miền Bắc Thái Lan. Câu chuyện thú vị ngày hôm nay, hãy cùng tìm hiểu lễ cầu mưa độc đáo của nông dân Tây Ban Nha giữa mùa khô hạn. Chào mừng quý vị quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, việc Nga lên kế hoạch đặt vũ khí chiến thuật ở quốc gia đồng minh Beirut tiếp tục là vấn đề gây tranh cãi trong cộng đồng quốc tế. Mới đây, Mỹ tuyên bố thế răn đe chiến lược của Washington đối với Moscow sẽ không thay đổi, kể cả sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố kế hoạch này. Tuy nhiên, phía Đức lại có những nhận định đầy lo ngại. Người phát ngôn Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ, ông John Kirby khẳng định Washington không thấy dấu hiệu nào về việc vũ khí hạt nhân được triển khai tới biên giới Ukraine. Ông nói, chúng tôi không thấy việc này khả thi hay ông Putin muốn dùng vũ khí hạt nhân chiến thuật để hủy diệt hàng loạt. Chúng tôi đã theo dõi rất kỹ từng động thái và không thấy Nga sẽ đưa vũ khí hạt nhân đến Ukraine. Do đó chiến lược của Mỹ đối với Nga sẽ không thay đổi. Trong khi đó, phía Đức đã mô tả thông báo triển khai vũ khí hạt nhân của ông Putin là vô trách nhiệm và cây leo thang. Người phát ngôn của Văn phòng nước ngoài Đức André Seth nói rằng luận điệu của ông Putin là gia tăng mối đe dọa hạt nhân đến từ Nga. Bà Seth nói, chúng tôi thực sự lo ngại về những phát ngôn vô trách nhiệm như vậy. Tất nhiên, chúng tôi sẽ không thay đổi lập trường của mình trong việc ủng hộ Ukraine. Cùng lúc đó, người phát ngôn của chính phủ Đức, ông Stefan Herbesti, nhận định rằng thông báo của ông Putin là một cách để tuyên truyền. Ông Herbesti nói, Nga đã làm tình hình trở nên căng thẳng, ít nhất là về mặt luận điệu. Trách nhiệm gây ra xung đột ở Ukraine chắc chắn phải thuộc về Nga. Trong khi đó, lãnh đạo phe đối lập ở Beirut, bà Sviatlana Tsikhanouskaya, vừa qua đã lên tiếng chỉ trích gay gắt việc Nga triển khai vũ khí hạt nhân ở nước này. Trong buổi phỏng vấn với đài CNN, bà Tsikhanouskaya khẳng định đây là hành động của Tổng thống Putin là muốn thu phục Beirut và vi phạm hiến pháp của nước này. Bà nói, điều này là ngang nhiên vi phạm an ninh quốc tế, chống lại ý chí của người dân. Chúng tôi không phải là một quốc gia hạt nhân và chúng tôi không muốn có vũ khí hạt nhân triển khai đến Beirut. Thảo luận về tình hình ở Ukraine, bà Tsikhanouskaya đã gọi Tổng thống đương nhiệm Alexander Lukashenko là tòng phạm với Nga và gần như làm mọi theo yêu cầu của ông Putin. Nữ lãnh đạo nhóm đối lập khẳng định ông Lukashenko có thể gửi quân đội đến Ukraine nếu được Moscow yêu cầu. Bà Tsikhanouskaya nói tiếp, đây là hành động kêu gọi người dân Beirut tham chiến trong khi họ không hề muốn đối đầu với Ukraine. Người dân Beirut không muốn bị giết hoặc cầm súng bắn vào người khác trên chiến trường chỉ vì hai nhà lãnh đạo tham vọng. Theo bà Tsikhanouskaya, Tổng thống Beirut cũng phải chịu trách nhiệm với hai tội, một là chống lại Ukraine và hai là hỗ trợ cho nước Nga thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt. Bà cũng khẳng định Beirut đang bị bỏ qua vì cuộc xung đột ở Ukraine và không phải tất cả các chính trị gia đều hiểu rõ vai trò của Beirut đối với an ninh và hòa bình trong khu vực. Nữ chính khách nhấn mạnh người dân Beirut phải phản đối chống lại chính quyền của ông Lukashenko và việc Nga lôi kéo Beirut vào cuộc chiến ở Ukraine. Trước những phản ứng gay gắt của các nhà lãnh đạo phương Tây, Điện Kremlin đã tuyên bố họ vẫn duy trì kế hoạch lắp đặt vũ khí hạt nhân ở biên giới Beirut.
Phát ngôn viên Điện Kremlin, ông Dmytro Peskov nói với giới truyền thông rằng những phản ứng của phương Tây dĩ nhiên không ảnh hưởng gì đến quyết định của Nga. Sau khi xung đột Đông Âu nổ ra, nhiều dự đoán cho rằng Nga sẽ đưa quân vào Ukraine từ biên giới Belarus. Đến tuần trước, Tổng thống Putin bất ngờ tuyên bố đưa vũ khí hạt nhân tới quốc gia láng giềng và Tổng thống Lukashenko đã đồng ý việc này. NATO cho biết họ sẽ theo sát hành động của Nga và Belarus, trong khi Litva yêu cầu tăng cường trừng phạt lên Moscow và Minsk. Ngược lại, Mỹ đánh giá thấp kế hoạch của ông Putin. Tuy nhiên, thư ký Hội đồng An ninh Nga Nikolai Patrushev cảnh báo quân đội Moscow sở hữu vũ khí hạt nhân và có thể tấn công bất kỳ đối thủ nào, bao gồm cả Hoa Kỳ, nếu nước này vẫn đe dọa đến Nga. Ông Patrushev là chính trị gia Nga mới nhất lên tiếng cảnh báo vấn đề hạt nhân trong bối cảnh Mỹ đánh giá thấp khả năng Moscow đưa vũ khí chiến thuật đến biên giới Ukraine. Ông Patrushev nói, hãng tin Rossiyskaya Gazeta rằng các chính trị gia Mỹ bị mắc kẹt bởi chính những lời tuyên truyền của họ để duy trì sự tự tin. Điều đó khá tiềm cận và nguy hiểm. Nga không dọa nạt bất kỳ ai với ưu thế quân sự của mình, nhưng chúng tôi thực sự sở hữu vũ khí có thể tấn công bất kỳ đối thủ nào, kể cả Mỹ. Cũng liên quan đến vụ việc, Trung Quốc mới đây đã có phản ứng đầu tiên trước kế hoạch đặt hạt nhân ở Belarus của Nga, với việc một lần nữa kêu gọi các bên liên quan trong xung đột Nga-Ukraine ngừng ngay các hành động khiến tình hình leo thang. Moscow công bố kế hoạch triển khai hạt nhân chỉ vài ngày sau khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình kết thúc chuyến thăm lịch sử đến Nga. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc, bà Mao Ning nói rằng tháng 1 năm 2022, các lãnh đạo của 5 quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân đã ký tuyên bố chung về việc vũ khí hạt nhân sẽ không bao giờ được triển khai và giảm thiểu các rủi ro chiến lược. Với tình trạng căng thẳng như hiện nay, các bên nên tập trung vào giải pháp ngoại giao để chấm dứt xung đột ở Ukraine, đồng thời phải nỗ lực cùng nhau để giảm sự leo thang. Tuyên bố chung của 5 quốc gia có vũ khí hạt nhân được đưa ra sau khi Mỹ, Anh, Úc ký thỏa thuận AUKUS. Trong khi đó, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump cho rằng người Mỹ nên bắt đầu cầu nguyện sau khi nhà lãnh đạo Nga Putin tuyên bố triển khai vũ khí hạt nhân đến Belarus. Nhà lãnh đạo Nga thông báo kế hoạch này ngay sau khi Vương quốc Anh tuyên bố gửi đạn uranium nghèo cho Ukraine. Theo dòng sự kiện này, ông Trump cũng đã đăng tải bình luận lên mạng xã hội Truth Social. Trong đó, ông chỉ trích chính quyền Joe Biden đã để cho tình hình căng thẳng đến mức như hiện nay. Ông Trump viết, như tôi đã dự đoán, chúng ta phải đối mặt với vấn đề lớn. Chữ hạt nhân đang được sử dụng thường xuyên. Cựu Tổng thống tiếp tục, tình cảnh này là do chúng ta gây ra. Nó đã xảy ra khi người dân để cho những kẻ không có tài điều hành chính phủ. Tất cả những gì tôi có thể nói là các bạn phải bắt đầu cầu nguyện ngay bây giờ. Hồi đầu năm nay, ông Trump đã chỉ trích chính sách ngoại giao của Tổng thống Biden đã khiến cho xung đột ở Ukraine dẫn đến chiến tranh hạt nhân. Ông khẳng định sự thành công của mình trong việc ngoại giao với Nga. Ông Trump cũng viết lên mạng xã hội rằng lúc đầu là xe tăng, sau đó sẽ là hạt nhân. Làm ơn hãy chấm dứt cuộc chiến điên rồ này lại. Điều đó rất dễ. Ở Ukraine, Tổng thống Volodymyr Zelensky hôm 27 tháng 3 đã có chuyến thị sát hai tỉnh Zaporizhia và Dnipropetrovsk, đông nam đất nước. Đây là chuyến đi đến tiền tuyến thứ 3 của nhà lãnh đạo trong vòng chưa đầy một tuần. Cụ thể tại thành phố Zaporizhia thuộc tỉnh cùng tên, Tổng thống Zelensky đã thăm các khu dân cư bị hại bởi tên lửa của Nga. Chính quyền địa phương nói với nhà lãnh đạo rằng một phần các tòa nhà đã bị phá hủy với hàng chục căn hộ không còn sử dụng được. Sau đó, ông Zelensky đã gặp Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử IAEA, Rafael Grossi, tại một nhà máy thủy điện trong thành phố và cùng thảo luận về các giải pháp bảo đảm an toàn cho cơ sở này trong trường hợp xảy ra các cuộc tấn công mới. Ông Yo Shirota, Tổng Giám đốc công ty sản xuất thủy điện Okihydro Energo do nhà nước điều hành, nói với Reuters rằng hiện không có mối nguy hiểm tức thời nào đối với nhà máy, nhưng họ lo ngại về tình trạng thiếu hụt nguồn nước để làm mát các lò phản ứng của nhà máy vào cuối mùa hè. Theo kế hoạch, Tổng Giám đốc IAEA Grossi sẽ đến thăm nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia lớn nhất châu Âu, hiện do Nga kiểm soát tại thành phố Enerhoda của tỉnh Zaporizhia, Ukraine vào cuối tuần này. Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm, Tổng thống Zelensky còn gặp các binh sĩ đang làm nhiệm vụ ở khu vực tiền tuyến tỉnh Zaporizhia. Tôi rất vinh dự có mặt ở đây ngày hôm nay, bên cạnh những người lính của chúng ta. Tổng thống Zelensky viết trong một bài đăng trên Telegram, kèm theo đó là video quay lại cảnh mà nhà lãnh đạo trao huân chương cho các quân nhân. Trong khi đó, tại tỉnh Dnipropetrovsk, Tổng thống Zelensky đã đến thăm thành phố Mahanets và Nikopol. Ông cho biết,
Ông đã có một cuộc họp với các chỉ huy và được nghe báo cáo về tình hình thực tế tại các khu vực tác chiến. Đối phương sẽ phải chịu trách nhiệm về mọi cuộc tấn công vào thành phố, làng mạc của chúng ta. Quân đội sẽ tiếp tục chiến đấu vì tất cả nỗi đau mà người dân Ukraine phải trải qua, không chỉ trong cuộc chiến này mà còn từ năm 2014. Tổng thống Zelensky nêu rõ trong một tuyên bố, Nikopol và Mahanet nằm trên bờ sông Dnipro, đối diện thành phố Enerhoda, nơi đặt nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Hai thành phố này đã liên tục hứng chịu pháo kích kể từ khi lực lượng Nga rút quân về phía bên kia sông. Trong khi Tổng thống Ukraine Zelensky đến thăm các khu vực tiền tuyến ở đông nam đất nước, nhiều vụ nổ lớn đã xảy ra ở thủ đô Kiev của đất nước này. CNN dẫn lời thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko cho biết, các vụ nổ xảy ra ở khu dân cư Obolon và Sviatoshiny vào tối ngày 27 tháng 3. Tất cả dịch vụ khẩn cấp đã được điều động ngay lập tức tới hiện trường, ứng phó với vụ hỏa hoạn tại một tòa nhà. Thông tin ban đầu cho thấy không có thương vong. Theo chính quyền quân sự khu vực Kiev, còi báo động không kích đã được kích hoạt trước khi các vụ nổ xảy ra. Trong một bài đăng trên Telegram, cơ quan này cho biết các mối nguy hiểm ở các khu vực lân cận thủ đô vẫn còn. Lực lượng phòng không đang được đặt trong tình trạng sẵn sàng. Thưa quý vị, nhiều xe tăng và phương tiện bọc thép của phương Tây mới đây đã ồ ạt đổ về Ukraine, bao gồm các xe tăng Leopard 2 của Đức và Challenger 2 của Anh. Thông tin được CNN đăng tải. Trong một bài đăng trên mạng xã hội, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Zeniskov cho biết nước này đã nhận được những xe tăng chiến đấu chủ lực Challenger đầu tiên từ Anh, cùng với xe chiến đấu bộ binh Traeger và bộ binh cơ động thuộc dòng xe bảo vệ chống phục kích Cougar từ Mỹ và xe chiến đấu bộ binh Marder từ Đức. Người đứng đầu Bộ Quốc phòng Ukraine gửi lời cảm ơn đến các đồng minh vì tiếp tục hỗ trợ Kiev trong cuộc chiến với Nga. Vị quan chức nói, cách đây hơn một năm, không ai có thể ngờ rằng sự hỗ trợ của phương Tây đối với Ukraine lại mạnh mẽ đến vậy. Với sự kiên cường của người dân Ukraine và kỹ năng của quân đội, chúng tôi đã thuyết phục thế giới tin rằng Ukraine sẽ chiến thắng. Trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Hà Lan Mark Rutte và cùng ngày ở Rotterdam, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết, chúng tôi đã bàn giao xe tăng Leopard cho Ukraine như đã thông báo. Đức trước đó đã cam kết gửi đến Ukraine 18 xe tăng Leopard 2. The Der Spiegel của Đức trích dẫn các nguồn tin thân cận cho biết, các xe tăng đã rời Đức vào tuần trước và được bàn giao tại một địa điểm bí mật dọc biên giới Ukraine. Mặc dù nơi bàn giao không được cung cấp rõ ràng, nhưng hầu hết các vũ khí do phương Tây cung cấp cho đến nay đã được chuyển vào Ukraine thông qua Ba Lan. Cũng trong ngày 27 tháng 3, Đại sứ Ukraine tại Thụy Sĩ Irina Veledistova đã cho rằng chính sách ngoại giao trung lập của Thụy Sĩ không nên bao gồm việc cấm sản xuất vũ khí đến Ukraine. Bà khẳng định quân đội Kiev thực sự rất cần vũ khí để giành chiến thắng trước Nga. Trong tháng 3 này, Thụy Sĩ đã tái khẳng định sẽ duy trì chính sách trung lập trước các xung đột quân sự. Do đó nước này sẽ không cho phép các quốc gia mua vũ khí của mình rồi chuyển giao chúng cho Ukraine, vì điều đó sẽ khiến Thụy Sĩ trở thành một bên tham gia vào xung đột. Chia sẻ với Reuters tại thủ đô Bern, Venedistova cho rằng sự trung lập và tái xuất khẩu vũ khí cho Ukraine nên được xem là hai vấn đề tách biệt. Bà nói, tôi rất tôn trọng chính sách của Thụy Sĩ, nhưng tôi muốn nhấn mạnh rằng điều đó hoàn toàn khác với việc tái xuất khẩu vũ khí. Thụy Sĩ đã vướng phải nhiều tranh cãi và áp lực từ các đối tác châu Âu khi nước này không đồng ý chuyển giao vũ khí cho Ukraine, kể cả là thông qua một quốc gia khác. Bà Venedistova nói tiếp, chúng tôi không yêu cầu Thụy Sĩ viện trợ quân sự trực tiếp, chúng tôi chỉ hy vọng Thụy Sĩ không cấm tái xuất khẩu với các đối tác. Nữ đại sứ đã bày tỏ hy vọng chính quyền Bern sẽ thay đổi để các nước có thể gửi vũ khí mua từ Thụy Sĩ cho quân đội Kiev, vì điều đó sẽ cứu sống người dân và đất nước Ukraine. Liên quan đến vụ các máy bay không người lái được cho là của Ukraine rơi xuống nhà dân tại thị trấn Kyiv của Nga, khiến cho nhiều căn nhà bị hư hỏng. Theo Reuters, người dân địa phương đã rất sốc và tức giận trước vụ việc. Bà Elena, 35 tuổi, nói rằng thật tàn nhẫn khi bắn hạ UAV tại khu vực dân cư. Có một cánh đồng cách đây 500 mét. Họ có thể bắn hạ UAV ở đó. Tại sao lại bắn ngay khu nhà của chúng tôi? Có người đã bị thương. Bà nói tiếp, nếu có trẻ con trong nhà sẽ như thế nào? Chúng có thể mất mạng. Họ không nghĩ đến sự nguy hiểm đó. Tôi không còn gì để nói. Tuần trước, Bộ Quốc phòng Nga cho biết họ đã vô hiệu hóa máy bay không người lái của Ukraine, khiến nó bay chệch hướng và rơi xuống thị trấn Kyiv. Khu vực này có khoảng 25.000 người sinh sống, cách thủ đô Moscow 220 km về phía nam. Các phóng viên của Reuters đã nhìn thấy những ngôi nhà bị hư phần mái và cửa sổ do UAV rơi trúng.
Hãng thông tấn TASS của Nga cho hay có 3 người bị thương sau khi máy bay không người lái rơi xuống. Ông Yuri Ovchinnikov, người dân địa phương cho biết, chúng tôi từng thấy những thứ này trên mạng, nhưng giờ đây nó đã ở ngay cạnh chúng tôi. Cả ngôi nhà cũng bị rung lắc vào lúc UAV rơi. Tôi tốt nghiệp từ một học viện hàng không nên biết cách hoạt động của UAV. Tại sao họ lại bắn hạ nó? Họ nên thành thật về việc này. Bà Svetlana, 70 tuổi, chia sẻ, chúng tôi không biết làm gì. Tôi bước vào nhà thì sàn nhà và bức tường đã bị nứt. Hiện phía Ukraine vẫn chưa lên tiếng phản hồi về việc Nga cáo buộc dùng UAV tấn công vào thị trấn Kyiv. Thưa quý vị, hôm 27 tháng 3, lực lượng NATO đã tổ chức các cuộc diễn tập chiến thuật sơ tán ở thành phố Netoki của Romania, gần biên giới với Ukraine. Các thành viên thuộc lực lượng hải quân đã thực hành sơ tán dân thường khỏi khu vực ven sông ở châu thổ sông Danube, khu vực giáp với vùng Odessa của Ukraine. Odessa là nơi đã chứng kiến nhiều lần bị nã tên lửa kể từ khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine cách đây hơn một năm. Cuộc không kích quy mô lớn của Nga trên khắp Ukraine vào đầu tháng này đã làm nhiều khu vực mất điện, trong đó có Odessa, thủ đô Kiev hay thành phố Kharkiv. Cuộc diễn tập chiến thuật sơ tán ở Romania là một phần của cuộc tập trận Sisiu-23 với sự tham gia của 3.400 binh sĩ đến từ các quốc gia thành viên NATO, trong đó có Mỹ và Anh. Cuộc tập trận sẽ diễn ra đến hết ngày 4 tháng 4. Vào cùng ngày, Quốc hội Hungary đã thông qua đơn xin gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO của Phần Lan sau nhiều tháng trì hoãn. Tuy nhiên, đơn của Thụy Điển vẫn bị đình trệ. Với 182 phiếu thuận và 6 phiếu chống, các nhà lập pháp Hungary hôm 27 tháng 3 đã bỏ phiếu ủng hộ Phần Lan gia nhập NATO. Quốc gia Bắc Âu này sẽ trở thành thành viên thứ 31 của khối quân sự lớn nhất thế giới do Mỹ dẫn đầu sau cuộc bỏ phiếu tương tự tại Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ, có thể diễn ra trước cuối tháng này, theo thông tin từ truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ. Sau khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Phần Lan và quốc gia láng giềng Thụy Điển đã từ bỏ lập trường trung lập và nộp đơn xin gia nhập NATO vào tháng 5 năm ngoái. Để trở thành một phần của liên minh, ứng cử viên phải được sự đồng thuận của toàn bộ thành viên khối. Trái ngược với Phần Lan, con đường gia nhập NATO của Thụy Điển đã trở nên khó khăn hơn sau cuộc biểu tình đốt kinh Koran vào đầu năm nay, một sự kiện khiến Thổ Nhĩ Kỳ và các quốc gia Hồi giáo chỉ trích gay gắt. Trước cuộc bỏ phiếu hôm 27 tháng 3, Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ là hai quốc gia cuối cùng trong NATO chưa phê chuẩn đơn xin gia nhập của Phần Lan và Thụy Điển. Chuyển sang các tin tức quốc tế nổi bật khác. Cựu lãnh đạo Đài Loan Mã Anh Cửu hôm 27 tháng 3 đã bắt đầu chuyến thăm Trung Quốc với mục đích làm dịu căng thẳng song phương và tìm cách thúc đẩy hợp tác kinh tế. Đây là lần đầu tiên kể từ năm 1949, thời điểm Đại lục và Đài Loan bị chia cắt, một lãnh đạo đương nhiệm hoặc đã nghỉ hưu của hòn đảo đến Trung Quốc. Ông Mã đã đáp chuyến bay xuống thành phố Thượng Hải vào chiều ngày 27 tháng 3 theo giờ địa phương và được tiếp đón bởi ông Chen Yuanfeng, Phó Giám đốc Văn phòng các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc, cùng một số quan chức khác. Theo lịch trình, chuyến thăm của cựu nhà lãnh đạo Đài Loan sẽ bắt đầu ở Thượng Hải, sau đó đến Nam Kinh. Ông cũng dự định trở về quê hương ở Tương Đàm, Hồ Nam để thăm mộ tổ tiên rồi đến Trùng Khánh, trước khi quay trở lại Thượng Hải và về Đài Bắc vào ngày 7 tháng 4. Ông Mã không có kế hoạch gặp bất kỳ quan chức cấp cao nào của Trung Quốc. Chuyến thăm Trung Quốc đại lục của cựu lãnh đạo Đài Loan diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai bên đang gặp nhiều trục trặc. Lực lượng không quân hai phía tiếp tục đối đầu nhau ở đường giới tuyến. Ông Mã Anh Cửu hiện vẫn đang là thành viên cao cấp của Quốc dân Đảng, một trong hai đảng lớn nhất ở Đài Loan. Ông từng có cuộc gặp ngắn với Chủ tịch Tập Cận Bình năm 2015 ở Singapore. Ông được xem là chính trị gia theo đường lối ôn hòa, ủng hộ hai bờ eo biển tăng cường hợp tác, củng cố niềm tin vì hạnh phúc của người dân. Cũng trong ngày 27 tháng 3, Nhà Trắng đã thể hiện sự hoan nghênh trước quyết định tạm hoãn cải cách tư pháp của Israel, đồng thời nhấn mạnh tầm quan trọng của việc thực hiện kiểm tra và cân bằng trước làn sóng biểu tình của người dân Israel. Phát ngôn viên Nhà Trắng bà Craig Jean-Pierre nói với các phóng viên rằng, ngay trước khi tôi bước ra đây, chúng tôi đã nghe thông tin từ Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu. Chúng tôi rất hoan nghênh việc chính phủ Israel tạo ra cơ hội, thời gian và không gian để thỏa hiệp. Chúng tôi luôn khuyến khích giới lãnh đạo Israel tìm kiếm thỏa hiệp với người dân càng sớm càng tốt. Bà Jean-Pierre nói thêm, các xã hội dân chủ được củng cố bằng việc kiểm tra và cân bằng. Sự thay đổi căn bản bên trong hệ thống dân chủ cần phải có sức thuyết phục và nhận được sự ủng hộ của đại chúng. Liên minh cầm quyền của Thủ tướng Netanyahu đã đối mặt với làn sóng biểu tình kéo dài hơn 10 tuần sau khi công bố kế hoạch cải cách hệ thống tư pháp.
Nhiều người dân Israel cho rằng điều này đã phá vỡ nền dân chủ của đất nước, trong khi chính phủ khẳng định phải hạn chế quyền lực của tòa án tối cao can thiệp vào vấn đề chính trị. Ở khu vực Đông Bắc Á, tàu sân bay Love Nimitz của Mỹ mới đây đã đến thành phố cảng Busan của Hàn Quốc để tiến hành tập trận chung giữa lúc tình hình bán đảo Triều Tiên căng thẳng. Đây là lần đầu tiên sau 6 năm, một hàng không mẫu hạm của Mỹ đến Hàn Quốc nhằm đánh dấu kỷ niệm 75 thành lập liên minh. Hải quân Hàn Quốc cho biết, một nhóm các tàu chiến của Mỹ, dẫn đầu là tàu sân bay Love Nimitz, đã tham gia vào cuộc tập trung với Hàn Quốc tại vùng biển quốc tế ở phía nam đảo Jeju. Mục đích của đợt diễn tập là để củng cố khả năng chiến đấu và đối phó với các lực lượng hạt nhân. Trong những tuần gần đây, Triều Tiên đã tăng cường độ thử nghiệm vũ khí và mới nhất là sự kiện nước này thử nghiệm khả năng tấn công hạt nhân của thiết bị không người lái dưới nước. Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un đã đích thân giám sát buổi thử nghiệm và kêu gọi mở rộng quy mô sản xuất vật liệu hạt nhân để phát triển kho vũ khí của đất nước. Trong khi đó, theo kênh Channel New ASEAN, Mỹ và Nhật Bản sắp tới sẽ tiến tới ký thỏa thuận thành lập chuỗi cung ứng khoáng sản nhằm cắt giảm một số thuế quan trong hợp tác thương mại giữa hai nước. Bộ trưởng Thương mại Nhật Bản Yasutoshi Nishimura cho biết, thỏa thuận này sẽ giúp Mỹ nhận được các ưu đãi thuế để nhập khẩu vật liệu sản xuất xe điện lấy từ Nhật Bản. Tháng 6 năm ngoái, Mỹ đã công bố một hiệp ước song phương với Nhật Bản được gọi là đối tác an toàn khoáng sản. Hiệp ước còn là sự tham gia của Canada và một số nước khác để đảm bảo an toàn cho các loại khoáng sản quan trọng như niken, lithium và coban. Trở lại Mỹ, Tổng thống Joe Biden mới đây đã kêu gọi Quốc hội thông qua lệnh cấm sử dụng vũ khí tấn công sau vụ nổ súng vừa xảy ra tại một trường học ở thành phố Nashville, bang Tennessee hôm 27 tháng 3, khiến 6 người tử vong, trong đó có 3 học sinh thiệt mạng. Nghi phạm được xác định là một phụ nữ 28 tuổi, người này đã bị cảnh sát bắn hạ ngay tại hiện trường. Trong cuộc họp báo, Tổng thống Biden cho biết người phụ nữ đã dùng 2 khẩu AK-47 và một khẩu súng lục để thực hiện vụ tấn công. Chúng tôi phải làm nhiều hơn để ngăn chặn bạo lực súng đạn. Tôi đã nỗ lực thực hiện điều này trong suốt sự nghiệp của mình. Nó giống như một bệnh đang xé nát các cộng đồng, quốc gia của chúng ta. Vì vậy, tôi một lần nữa kêu gọi Quốc hội thông qua lệnh cấm vũ khí tấn công. Các nhà lập pháp chủ chốt tại Hạ viện Mỹ, hiện do Đảng Cộng hòa kiểm soát, cho biết rất khó để bất kỳ một dự luật an toàn súng đạn nào được thông qua trong năm nay. Trường Covenant, nơi chứng kiến thảm kịch hôm 27 tháng 3, được thành lập vào năm 2001 và hiện có khoảng 200 học sinh theo học. Reuters đưa tin chỉ số chất lượng không khí ở miền Bắc Thái Lan đang ở mức nguy hiểm, có hại cho sức khỏe con người do tình trạng đốt rừng và chất thải nông nghiệp diễn ra trên khắp khu vực. Cục Kiểm soát ô nhiễm Thái Lan hôm 27 tháng 3 cho biết chất lượng không khí tại hầu hết 17 tỉnh phía Bắc của nước này đã vượt ngưỡng không an toàn, với 4.115 điểm nóng, cháy rừng được ghi nhận trong 24 giờ qua. Đáng chú ý là tại tỉnh Chiang Rai, mức bụi mịn PM2.5 tăng vọt 582 microgram trên mét khối, cao gấp 125 lần so với khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới WHO. Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã chỉ đạo các ban ngành chức năng liên quan tăng cường triển khai các biện pháp nhằm giảm thiểu các tác động của ô nhiễm môi trường đối với người dân, bao gồm nghiêm trị các đối tượng gây ra cháy rừng. Trong khi đó, Tây Ban Nha tiếp tục oằn mình vì cháy rừng. Thủ tướng nước này Pedro Sánchez đã gọi đây là tình trạng khẩn cấp về khí hậu khi ông đến thăm các khu vực bị ảnh hưởng miền đông nước này. Nói sau khi thăm một trung tâm cứu hỏa địa phương, Thủ tướng Sánchez nhấn mạnh, chúng ta không còn thể phủ nhận tính cấp bách của việc ngăn chặn biến đổi khí hậu. Do Tây Ban Nha đang phải trải qua nền nhiệt cao với lượng mưa thấp, nên lực lượng cứu hộ nước này hiện rất vất vả để kiểm soát đám cháy rừng đang hoành hành ở các khu vực Valencia và Aragon, vốn thiêu rụi hơn 4.000 ha và buộc 1.700 người phải sơ tán. Các dịch vụ khẩn cấp cho biết hơn 500 lính cứu hỏa cùng 20 phương tiện chuyên dụng đã làm việc liên tục suốt 5 ngày qua. Ghi nhận tại ngôi làng nhỏ La Casia thuộc San Agustin đã bị cháy rừng quét qua. Một người dân chia sẻ, đây từng là một nơi tôn nghiêm, một nơi để thiền định, nhưng giờ lại bịt màu xám xịt và buồn bã che phủ. Một mùa đông khô hạn bất thường trên khắp miền Nam châu Âu đã khiến nhiều người lo ngại về một thảm họa cháy rừng tương tự năm ngoái có thể lặp lại. Theo thống kê của Ủy ban châu Âu năm 2022, khoảng 785.000 ha rừng của châu Âu đã bị hỏa hoạn thiêu rụi, cao hơn gấp đôi mức chung hàng năm trong vòng 16 năm. Riêng ở Tây Ban Nha, tổng cộng 493 đám cháy rừng đã tàn phá 307.000 ha.
Giữa lúc tình trạng hạn hán kéo dài khiến cho mùa màng thất thu, các nông dân ở làng Espunyola, Tây Ban Nha đã tổ chức một thánh lễ hết sức độc đáo để cầu mưa, bởi nếu không có mưa trong vòng 2 tuần tới, họ sẽ không thể cứu lấy các vụ thu hoạch. Do đó, người dân chỉ còn cách trông vào sự giúp đỡ của đấng thiêng liêng. Khoảng 250 người đã thực hiện thánh lễ đặc biệt và rước kiệu để cầu nguyện với Đức Mẹ dòng suối. Người là một trinh nữ trong thần thoại có liên quan đến mưa ở khu vực này. Dưới bầu trời đầy nắng, các tín đồ đã mang bức tượng của Đức Mẹ dòng suối đặt trên một chiếc kiệu gỗ chứa đầy nhành cây xanh. Các giám mục và giáo dân đã khiêng đi khắp làng. Giám mục Francesco Nessa chia sẻ rằng đây không phải là phép thuật mà là hành động theo đức tin. Sau 3 năm bị giảm lượng mưa và nhiệt độ tăng cao, Tây Ban Nha đã trải qua những mùa khô hạn nặng nề. Năm 2022 đã ghi nhận mức khô hạn kỷ lục của Tây Ban Nha trong nhiều thập kỷ qua. Nếu không mưa trong vài tuần tới, tình hình sẽ rất khó khăn với chúng tôi. Hội đồng địa phương đã mô tả thánh lễ cầu mưa là hoạt động cuối cùng để cứu vãn tình hình. Chính phủ Tây Ban Nha đã hạn chế sử dụng nước và yêu cầu các nông dân tưới tiêu tiết kiệm nhất có thể. Lần cuối cùng, người dân làng Espunyola cầu nguyện và hát thánh ca để cầu xin Đức Mẹ dòng suối là vào năm 2008, và mưa đã xuất hiện không lâu sau đó. Ở Ai Cập, các nhà khảo cổ học mới đây đã khai quật được một số mảnh vỡ tượng Pharaoh Ramses II tại một ngôi đền mặt trời gần thủ đô Cairo của nước này. Pharaoh Ramses II là vị vua quyền lực và nổi tiếng nhất Ai Cập cổ đại, người đã trị vì hơn 3.000 năm trước. Phát hiện là một phần của cuộc khai quật do Hội đồng Cổ vật Ai Cập phối hợp với Bảo tàng Đại học Leipzig của Đức thực hiện ở một địa điểm khảo cổ gần Bảo tàng Di sản Văn hóa Heliopolis ở vùng Mantarea thuộc Ai Cập. Ngoài ra, các nhà khảo cổ cũng tìm thấy mảnh vỡ của tượng Horemheb, Ramses IX và Psamtik II, những vị vua trị vì lần lượt từ năm 1323 đến 1295 trước công nguyên, 1226 đến 1108 trước công nguyên và 505 đến 589 trước công nguyên. Họ đồng thời phát hiện các bộ phận của một bức tượng hoàng gia khác không rõ danh tính, nhưng các đặc điểm cho thấy bức tượng có thể hơn 4.000 năm tuổi. Ông Mostafa Waziri, tổng thư ký của Hội đồng Cổ vật Ai Cập ca ngợi, những phát hiện mới đã góp phần giúp con người ngày nay hiểu rõ hơn về lịch sử khu vực. Người này cho biết thêm, công tác khai quật vẫn đang diễn ra và báo cáo chính thức sẽ được công bố trong những tháng tới. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình hôm nay. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong các chương trình tiếp theo.